Món ngon ba nấu xin gửi lời chào đến tất cả mọi người nhé. Tiếp theo hôm nay chia sẻ đến mọi người món vịt nấu chao rau muống. Đây cũng là món ăn rất ngon, cách làm cũng đơn giản nhưng mang đậm hương vị thơm ngon và truyền thống. Quá trình theo dõi mọi người thấy hữu ích, đừng quên để lại một like nhằm có thêm động lực chia sẻ đến mọi người những nội dung tiếp theo để cuộc sống thêm thú vị hơn nhé. Xin cảm ơn mọi người. Bắt đầu thôi. Rồi đầu tiên mọi người chuẩn bị một con vịt. Thì đối với mình đang sử dụng con vịt sim nhé. Sau khi chúng ta làm sạch rồi sau đó tiến hành chặt lát vừa ăn. Đối với vịt này mình sử dụng 2 cái ức để ướp và nướng cho thơm nhé. Làm thêm một món nữa. Rồi tiếp theo để tiến hành sơ chế, mọi người bắt nước lên, đồng thời cho ít hành tây, vài lát gừng và muỗng muối vào. Mục đích chúng ta khử qua để loại bỏ cái mùi hôi của vịt. Thì đối với vịt cũng có nhiều con nó hôi và nhiều con thì nó vẫn thơm. Tuy nhiên thì chúng ta trụng sơ thôi, mục đích làm cho cái thịt nó sắn lại và ăn thì nó sẽ thơm ngon hơn. Cơ bản khi nước sôi lên nổi bọt thì chúng ta vớt cái bọt ra. Mặc dù chúng ta không sử dụng nước, tuy nhiên cũng vớt ra để cái bọt đó nó không có bám vào trong thịt thì nó sẽ không ngon. Thì khi cơ bản mọi người đã vớt ra thì tiến hành chúng ta cũng vớt luôn vịt ra là vừa. Chúng ta không trụng quá lâu thì nó sẽ mất chắc. Thì đối với vịt này cũng cơ bản tơ thì chúng ta cũng trụng sơ như vậy thôi. Thì khi chúng ta đã vớt ra rồi, lúc này thì chúng ta chuẩn bị một số nguyên liệu như là một ít nấm, một củ cà rốt, một củ khoai môn, cùng với đó là 2 tép xả, số nén và hành tím với vài trái ớt. Sau khi chúng ta đã làm nguyên liệu nhỏ, lúc này chúng ta bắt đầu tiến hành ướp vịt. Thì đầu tiên mọi người cho hết xả vào, ớt và hành vào luôn. Đối với nén thì chúng ta để lại phi sau này cho thơm. Rồi khi như vậy thì mọi người bắt đầu ướp một số gia vị vào luôn để thấm đều. Đồng thời chúng ta để tầm 10 đến 15 phút để ướp thịt. Trước tiên chúng ta cho 1 muỗng muối, sau đó là 1 muỗng đường và 1 muỗng mì chính, 1 muỗng tiêu và 1 muỗng nước mắm. Lúc này chúng ta cũng cơ bản cho vừa phải, mục đích là để ướp thịt, còn quá trình nấu thì chúng ta nêm thêm nhé. Lúc này chúng ta sử dụng một cái chén để đổ chao ra nhằm mục đích dầm cho nát trước khi bỏ vào ướp. Thì đối với một lượng con vịt chúng ta sử dụng có thể là 1 hũ chao, nhưng hiện tại mình còn hơn nửa hũ thì mình dùng chừng đó thôi cũng được. Vì thực sự chao thì có người vẫn ưa và người không ưa. Nếu như chúng ta ưa thì chúng ta nấu nhiều hơn. Khi đã nát thì mọi người đổ vào và chúng ta tiến hành đảo thịt cho đều thấm với gia vị. Thì lúc này chúng ta đảo mục đích cho nó thấm đều những gia vị vừa rồi đã nêm, cùng với đó là chao. Sau khi đã đều, chúng ta tiến hành để ướp tầm 10 đến 15 phút rồi bắt đầu mới nấu nhé. Giai đoạn này chúng ta tiến hành làm các cái nguyên liệu như là cắt cà rốt và khoai môn ra, sau đó là bỏ vào xay cơ bản hơi nát ra là được, để mục đích nấu cho cái nước nó sệt sệt. Và đặc biệt những người thích ăn cái vị hơi bùi thì chúng ta có thể sử dụng cái này. Đổ vào cái cối xay và tiến hành xay vừa nát là được, không xay quá nát. Rồi như vậy là xong. Chúng ta tiến hành đổ ra. Để khi nấu chúng ta đổ cái này vào cho cái nước cơ bản nó sệt, cũng có cái mùi vị bùi của khoai môn. Sau khi đã ướp xong thì bây giờ chúng ta bắt đầu nấu. Đầu tiên bắt nồi lên và cho dầu vào. Khi dầu đã nóng, chúng ta tiến hành phi số nén còn lại cho thơm.
Đối với nén thì mọi người nấu mà phi lên thì rất chi là thơm thôi, chứ không có cái mùi hăng của nén đâu. Sau khi đã thơm thì chúng ta tiến hành cho vịt đã ướp vào để đảo đều. Công đoạn này thì chúng ta cố gắng đảo làm sao cho vịt cơ bản săn lại và thấm đều. Thì như vậy thì khi chúng ta đổ nước vào chúng ta nấu, nó sẽ thơm hơn và đỡ bớt cái vị tanh của vịt. Công đoạn này mà chúng ta làm kỹ, thịt càng xen thì khi chúng ta đổ nước vào nấu nó sẽ ngon hơn, thấm thía hơn, ăn lát thịt nó cũng bùi hơn. Thì chịu khó chúng ta đảo vài lần. Đồng thời khi chúng ta đảo đã cơ bản thịt nó săn lại thì mọi người tiếp tục cho các cái nguyên liệu khác vào, tiếp tục đảo tiếp. Khi nào nó săn cơ bản thịt lại thì lúc đó chúng ta mới đổ nước vào. Thì cơ bản như vậy thì cũng đã được rồi. Bây giờ chúng ta tiến hành cho luôn số nấm vào. Vì đối với nấm là nó cũng không có bị mềm, bị nát. Chúng ta có thể đổ vào và đảo chung với thịt. Khi nó đã hòa quyện cơ bản thì chúng ta mới tiếp tục cho cà rốt và khoai môn đã xay vào và tiếp tục đảo thêm lần nữa. Đối với món này thì mọi người có thể sử dụng thêm một chút ngũ vị hương nếu như chúng ta thích. Nhưng mà đặc trưng thì đã có chao rồi thì chúng ta vẫn để cái vị đặc trưng của chao thì nó sẽ thơm ngon hơn. Và sau khi là cơ bản đã đảo đều và ngấm đều thì chúng ta lúc này bắt đầu cho nước vào để nấu. Cho nước thì lượng nước thì cũng tùy vào cái sở thích ăn. Tuy nhiên chúng ta không nấu quá nhiều nước, nó vừa thôi, thì cái độ đậm đậm. Và khi chúng ta đưa rau muống vào thì nó sẽ không bị nhạt cái nước. Còn quá trình mọi người ăn có thể thấy thiếu nước, chúng ta có thể châm thêm nước sôi thì ăn vẫn ok thôi. Vì thật sự cái hương vị của nó cũng đậm đặc rất nhiều. Thì công đoạn này chúng ta tiếp tục để cho nước sôi lên. Đấy, cơ bản khi nước đã sôi rồi thì chúng ta khuấy làm sao cho nó đều thịt và các nguyên liệu. Sau đó tiến hành nêm gia vị tiếp theo. Thì đầu tiên mọi người cho một muỗng muối, sau đó là một muỗng đường, tiếp theo là một muỗng hạt nêm và một muỗng mắm. Quá trình này thì chúng ta nấu, chúng ta nêm cũng vừa phải, để đến lúc chúng ta nấu xong thì mọi người có thể nêm nếm lại lần nữa và chúng ta có thể đẹp cho nó vừa ăn theo cái khẩu vị của mình. Thì cơ bản như vậy thì chúng ta tiếp tục nấu để lửa vừa và đến khi nó sệt lại là ok. Bây giờ thì cơ bản cũng đã sệt và màu cũng rất đẹp. Đối với món này thì chúng ta ăn thì chúng ta múc ra tiếp tục nấu trên bàn ăn giống như lẩu, để chúng ta cho rau vào và gắp ra ăn, như vậy thì nó mới ngon. Thì như vậy là cơ bản rồi. Bây giờ tiến hành múc lên bàn để ăn. Đấy, mọi người thấy rất đẹp. Bây giờ thì chúng ta cho rau muống vào, đồng thời là thêm bún và một chén nước mắm sắc ớt bên cạnh. Nếu ai có nhu cầu ăn đậm hơn hoặc cay hơn thì đệm vào. Rồi như vậy là xong. Chúc cả nhà ngon miệng nhé.